Ê, sao ăn vạ thế? À, ăn vạ thế.
nó nhóm cái củi này. Củi nào? Cái này này. Còn có khóc ở đây, không nào? Đấy ở dưới. Ốc này đến luộc hết đi nhé. Rồi, anh đi cho cá ăn này. Thịt này nướng ngay nhé. Nướng cả tảng như này luôn nhỉ? Ừ.
Đây bài cái hả? Nếu mà đôi đũa thì có làm cái ngoài ốc. Em thấy tọc tọc ra mà. Được không? Này, cái này cạn nước. Đây này. Nhiều đấy. Thơm nhỉ? Tôm mới. Vô Nước tanh. Nước tanh. Anh kể cho em ăn.
ốc này không làm mưa mình lại đi tiếp này. Thì nó không lấy được. Anh nói rồi. Em muốn làm gì? Khó quá. Nhắc con ra. Đấy. Được không? Được. Này. Hôm nay gà con ăn thêm uống thêm nước. Thế kia. Ừ. Mâm anh lấy đi mới được. Cái gì cho này? Thì em đi lấy trộm.